nói về đi. Quay phim nói chứ không có giọng. Nói xin chào cả nhà, chúc cả nhà đi chuyến Hải Phòng cái tre 280 được nhiều sức khỏe. Chúc bạn nhé. Ok. Xin cảm ơn. Từ Hà Nội, du khách chỉ mất khoảng 1 giờ 30 phút trên cao tốc Hà Nội, Hải Phòng là có thể đến bến Phà Gót, Cái Viền. Nếu bạn di chuyển bằng đường hàng không thì sau khi đáp chuyến bay xuống sân bay Cát Bi, chỉ cần di chuyển thêm 15 phút bằng đường bộ là có thể đến Phà Gót. Từ trung tâm thành phố Hải Phòng thì bạn chỉ cần di chuyển khoảng 30 phút bằng đường bộ là có thể đến bến Phà Gót. Còn bọn mình tới từ tối ở Hải Phòng để sáng sớm bắt đầu đi cho khỏe. Đây là phố đi bộ. Đến Hải Phòng sẽ không thể bỏ qua phố đi bộ Hải Phòng, là điểm đến hấp dẫn nhiều bạn trẻ, khách du lịch đến tham quan, vui chơi ở thành phố Hoa Phượng Đỏ, nằm ngay vị trí trung tâm thành phố, mở cửa từ năm 2019. Ở đây có con sông Tam Bạc thơ mộng, được thắp sáng lung linh về đêm đẹp vô cùng rất nhiều hoa phượng đỏ biểu tượng của thành phố Hải Phòng, tạo nên khung cảnh đầy màu sắc vào mùa hè. Khu vực nội thành Hải Phòng rất giống một Hà Nội thu nhỏ vì kiến trúc của hai thành phố này dưới thời Pháp thuộc về tổng thể khá giống nhau, chỉ nhỏ hơn về quy mô. Đến nay, Hải Phòng còn giữ được nhiều khu phố, nhiều công trình với kiến trúc khá nguyên vẹn từ thời Pháp thuộc. Điển hình là khu vực quận Hồng Bàng, vẫn còn nhiều phố với những biệt thự khá đẹp, chưa bị cơi nới và phá vỡ về tổng thể, đường phố sạch và không quá đông đúc. Nhưng hôm nay mình sẽ đi về đảo Cát Bà. Cách trung tâm thành phố Hải Phòng gần 25 km, bến Phà Gót, Cái Viền, Cát Bà thuộc khu vực Cảng Lạch huyện. Đây là điểm trung chuyển hàng triệu lượt du khách mỗi năm, nối liền đảo Cát Hải và đảo Cát Bà. Trước đây, để tới được đảo Cát Bà du khách phải di chuyển khá khó khăn. Từ năm 2018, khi cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam cầu Tân Vũ Lạch huyện đi vào hoạt động, việc di chuyển không còn gặp trở ngại nữa. Ngày nay, bạn chỉ mất 30 đến 40 phút đi phà từ bến Gót đến cảng Cái Viền. Từ đây, mất thêm 15 đến 20 phút là có thể đặt chân lên đảo Cát Bà ở Phà Gót. Cái Viền mỗi ngày có khoảng 23 đến 26 chuyến phà cố định và nhiều chuyến tăng cường phục vụ khách những lúc tắc đường. Mỗi chuyến phà di chuyển mất 25 phút và cứ 30 phút sẽ có một chuyến phà đón khách. Lưu ý khi đi phà du lịch Cát Bà lên kế hoạch thời gian cụ thể ngày đi, về để sắp xếp lịch trình cho phù hợp. Tra cứu tìm hiểu thông tin đánh giá lượng khách đến đảo để chủ động mua vé phà Cát Bà khứ hồi. Bạn hãy đến bến phà trước giờ chạy để làm thủ tục mua vé, vận chuyển hành lý lên phà, tìm vị trí để đồ đạc cho hợp lý. Hạn chế đi lại trên phà để tránh gặp những trường hợp không may. Ai bị say xe, say sóng nhớ uống thuốc chống nôn trước khi lên phà khoảng 30 phút. Và bạn có thể nghỉ ngơi, uống trà trên phà ra Cát Bà. Phà có 3 tầng, tầng 1 chứa ô tô, xe máy. Tầng 2 được bố trí nhiều dãy ghế cho khách ngồi nghỉ uống trà. Trên tầng thượng phà là cabin buồng lái. Du khách cũng có thể lên check-in, ngắm biển và cảnh quan. Sau 30 phút trên phà, du khách có thể bắt đầu hành trình trải nghiệm du lịch trên quần đảo Cát Bà. Huyện đảo Cát Bà là một quần đảo có tới 367 đảo lớn nhỏ. Cát Bà là tên hòn đảo chính rộng khoảng 100 km, cách cảng Hải Phòng 30 hải lý, nằm ở phía nam vịnh Hạ Long, tạo nên một quần thể đảo và hang động trên biển làm mê hồn du khách. Đến đây du khách sẽ được tận hưởng không khí trong lành và hòa mình vào với thiên nhiên tươi đẹp.
Đảo Cát Bà là tấm thảm xanh khổng lồ chứa đựng nhiều bí ẩn, hấp dẫn. Cát Bà xứng đáng là khu dự trữ sinh quyển thứ 3 Việt Nam, hiện đã được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới. Tổng diện tích khu dự trữ sinh quyển Cát Bà rộng hơn 26.000 ha, với 2 vùng lõi, bảo tồn nghiêm ngặt và không có tác động của con người, 2 vùng đệm, cho phép phát triển kinh tế hạn chế song kết hợp với bảo tồn và 2 vùng chuyển tiếp, phát triển kinh tế. Khu dự trữ sinh quyển Cát Bà là vùng hội tụ đầy đủ cả rừng mưa nhiệt đới trên đảo Đá Vôi, rừng ngập mặn, các rạn san hô, thảm rông và đặc biệt là hệ thống hang động. Cát Bà còn có di chỉ Cái Bèo thuộc nền văn hóa Hạ Long, dân cư đã sinh sống cách đây 6.475 đến 4.200 năm, những câu chuyện cổ các ông, Cát Bà. Người dân ở trên quần đảo Cát Bà ai cũng kể thành thạo câu chuyện cổ rằng, xưa nơi đây là hậu phương chuẩn bị cho cuộc chiến đấu bảo vệ sinh tồn của mảnh đất quê hương. Những người vợ và con gái đã xây dựng những kho lương và vũ khí cùng quân phục cho các ông chồng đứng vững nơi chiến hào. Trên đảo tiền tiêu chặn đánh kẻ thù xâm lược, đảo được gắn với cái tên Cát Bà rồi được định hình là Cát Bà là vì thế. Nhưng có một chuyện không phải là truyền thuyết mà đúng là lịch sử đã ghi nhận. Đảo Cát Bà chính là nơi chế tác và cất giấu những cọc nhọn bọc sắt và là hậu cứ trong chiến thắng Bạch Đằng Giang, diễn ra năm 938 do Ngô Quyền chỉ huy đánh quân Nam Hán. Tiếp đến là trận chiến thắng năm 1228, cũng trên sông Bạch Đằng, do Hưng Đạo Đại Vương chỉ huy, chống giặc xâm lược Nguyên Mông. Đây chính là nơi luyện quân, tập dược chiến thuật dụ quân giặc rơi vào bẫy cọc được chôn dưới sông, đợi khi triều xuống. Hơn thế, quần đảo Cát Bà hiểm trở còn là nơi trữ kho lương và cất giấu đoàn chiến thuyền chờ lệnh xuất kích tấn công giặc trên Biển Đông. Vị thế độc đáo và bí ẩn của quần đảo Cát Bà làm hậu thuẫn lớn cho 2 lần chiến thắng Bạch Đằng lịch sử cách nhau 350 năm. Do vậy, những cái tên Cửa Ông và Cát Bà được hình thành, tồn tại đến ngày nay. Những vần thơ của Nguyễn Trãi đã ghi lại nơi đây thể hiện được hào khí chiến thắng Bạch Đằng, cũng như hình ảnh thất bại của giặc xâm lược, như cá sấu bị chặt, cá kình bị mổ, núi chia từng khúc một. Như mũi qua chìm, cây xích gãy, bên bờ lớp lớp chồng, quan hà hiểm 2 người chống trăm người do trời xếp đặt, hào kiệt lập công danh đất ấy từng là nơi Bạch Đằng hải khẩu. Chính vì thế, hội đua thuyền rồng được hình thành như một truyền thống văn hóa lâu đời ở quần đảo này. Những cuộc đua trên sóng nước như thể hiện lại không khí của Bạch Đằng xưa, những chàng trai như các chiến binh thiện chiến ngày nào đứng mũi chịu sào, vung gươm giáo chiến đấu chống giặc xâm lược, cùng với đó là những tiếng hò reo cổ vũ của các bà, các chị, các em tạo nên sự náo nhiệt cho ngày hội đánh cá hàng năm.
lấy thôi chứ tao nói nhưng mà tao nói tao lấy. Quên phải đợi nha, nãy em nghĩ là bánh đặt bánh phụ chiếc chai.